em nhá. Ngày hôm nay quay trở lại với cái game Vĩnh Hằng Kỷ Nguyên này. Mình sẽ hướng dẫn anh em cách kiếm 100.000 lực chiến từ cái thần khí này. Đấy, anh em nhìn cái thần khí ở dưới cái nhẫn nhá, anh em ấn vào nhá. Video này mình chỉ hướng dẫn cho những bạn nào mà mới chơi chưa hiểu về game thôi nhá. Những bạn nào mà sành sỏi rất nhiều rồi thì vào xem ủng hộ mình nhá. Rồi, như anh em biết thì mỗi ngày nó cho mình 3 lần chuyển động. Chuyển động thôi, thích sao cho cái độ hoàn mỹ ở dưới kiếm kìa được 100%. Thì anh em ấn vào bằng cái chữ mở thần khí, thế là mình được 100.000 lực chiến luôn. Tại sao mình lại hướng dẫn cho anh em cái video này? Bởi vì mình thấy có rất nhiều bạn không biết tại sao toàn 30-40% mấy ông đã mở rồi. Mở vậy thì nó lên lực chiến rất nhanh, nhưng mà vài ngày sau mình rất thọt so với những người khác. Là ta tích được thì người ta mở lên một phát 100.000 chiến có vẻ nhiều hơn không, nhưng mình mai mình mở được rồi này. Đấy, chỉ có thế thôi anh em ạ. Rồi video này kết thúc ở đây nhá. Anh em nào thấy hay đăng ký ủng hộ mình để mình có động lực làm video hướng dẫn tiếp theo cho anh em, như là kiếm kim cương hay là lên cấp nhanh chẳng hạn. Rồi, chào anh em nhé.